狗像。俺们之路叫看着这牛擦菜，农家了个的被农人用不得就给谁杀，呀，我来讲这讲，要能给给变到那个叫么的 ，For I know that many of the things that I shall teach unto you shall be those things that ye cannot see with your mortal eyes. Yea, this faith is the substance of the things for which ye hope, and ye do hope for happiness. For this is the end of your desire. For all the things we desire to be happy, and if ye act upon this hope, and are given happiness, then ye have received an evidence of those things that ye cannot see. And then ye shall begin to exercise greater faith until your faith becometh a knowledge. Mà cú bao đâu dạng, cú tàu mốc cho cho mê, dạng cú biết lúc họ mua chỉ bù, giờ chú kiến trình, chú kiến cứ giờ dạng cú biết giả sát rồi, giờ dạng cú biết chú kiến rộng xa, mà nhớ rồi thầu cơ, giờ tàu trở lại cú biết lưu sản chờ, mà cho dạng cú biết chờ đợi, giờ chú kiến rộng xa. Giờ bé ô trở lại bé chú kế giả sa, chú kế rong sa cũng muốn bù cho bé lờ, để bé tàu chạy, vì như giờ, họ lù bỏ thở, cho bé lúc họ muốn của bé chỉ bù, ta chỉ như ô tô bé bi, mua chú kế trình, lù tốt ô rù, để thảo cơ, chú kế trình đỡ. Cha lại ô tô bê mua chú kế cỡ bao chú kế giờ chú kế trẻ cái bê châu. And by exercising your faith ye shall eventually be led to the knowledge which ye desire, or in other words, the happiness for which ye hope. Therefore, my beloved children, listen to my words and exercise your faith upon them. Mà thầu cứ mê, bi mua chú kế trình lợi, để thầu cơ. Nếu cho mê, một chú kế chơi, chú kế chế, người yêu chú kế bao. Lò xí, giờ chú kế rong xa, cứ mê, giả xa trổ. Ý dân đời cụ cho nhiều cụ lưu ở. Ý dân nông, cụ cho lưu. Thao trổ mê chú kế trình. Nhớ trốn tận mẹ, phải biết cho. And now, before I can explain further unto you regarding the days of probation of which I have spoken, which is your life here upon this earth, even the days from the day and hour of your birth to the day and hour of your death, which death ends the days of your probation. Behold, it is necessary that I explain unto you how this became a probationary period for you. Mà ta xin nó, ôn đề cứ cụ yếu, thá chạy, đồ có, khá chung đời, chú kế lưu lì, nhớ đồ hữu cứ cụ tao khá, đồ có lợi, cứ yếu, có lưu ninh, cứ nhớ đồ lùng bạc tên nổ. Chú lưu cứ có, lưu sông mông cứ có dù. Ở bà lưu hà lưu sông mông, hà lưu nụ cứ có, hà lưu sông mông cứ có dù, ta xin đi. Mà thảo có chú kế tô, lưu chú lợi kì, có lưu nụ cứ, chú kế lưu lì, ta đồ nụ tờ. Cho nên sai, nhà cứ thỉnh chủ trọng bà cứ khá trú có. Hà ta giờ về đây chàng, chú kế lưu lì hơn tờ nó. Chà lệ giờ, lưu sư hở, mua trú có lợi.
Now, in general terms, a probationary period means a period in which a critical examination or evaluation, yea, even the subjection to this critical examination or evaluation is performed. This period or trial or subjection is necessary to a certain fitness or, in other words, worthiness. Mata shino, mahalo tatlahata, lu jalugata, e lu li. Tại tao ta lu chạy lu nhong cứ chỉnh kinh cần cầu. Cứ giờ, cho lu mong lu li ha, son chùa. Sai có. Dù ô tàu dạng cứ chỉnh kinh trong bờ. Lên nó cứ chỉnh kinh trong bờ, luôn tới có. Mà nhớ đâu sẽ hơn tao nó, hắn su kế sĩ sẽ hơn tao nó. Dễ dàng cứ nếu chỉnh kinh hình lệ. Ha, sai có, ô chỉnh nhỏ. Đây cái chỗ bì. And in order to find out with certainty if you are worthy, we must know of what worthiness we are being required to ascertain. In other words, by what standard of worthiness are we trying to know of a certainty? You know, one day ku yo bao hata ko be yo ya to ku chỉ nhỏ mà be yo chủ bao hata ya ku chỉ nhỏ đó ya yo luôn đó ya ku chỉnh kinh cần gạo sai đó ta ya luôn đó ku khó ku zu ke shi sha e chỉ nhỏ ku be chủ tao bao nên là đang khai trong này chỉ mình nhỏ ta be lu nhỏ trong bát tên rồi giờ be linh chỉ mua be cho nó một trò trò zu ke lưu lì đó be tu king và be lu ô tle ô nụ nhỏ trong bát tên rồi son trò be tu sinh kinh be tu chữ bự be tu tên rồi ku be bộ bao phượng trái be linh chỉ YEHOVAH be linh na ku nhỏ trong sang chụp lì tu ro kadesh ku giờ chỉ be lỗ này nhỏ bát tên rồi mà xong rồi cho nó cho nó bát tên rồi cho nó lưu lì be tu kinh trình cái chú cái cha sa ha chú cái nông lú là sẽ bây giờ tạo dầu cho nên nó học phan tụi bạn tụi bây giờ cái anh đang muốn cho nó cho khăn rồi này cho mình nhổ bố bao luôn ra khăn tụi bây giờ lúc của bây chú sa tu rồi chị giờ bây chú cái sa nhưng mà tên nó ta rồi nó nè ở bây chú uống này nhỏ thì bây chú cái sa đó yên chỉ cho tàu ta yên chú lên chỉ yên muốn bây xì mà có chú lúc cơ sai bây giờ lúc nữa bây giờ chơi nữa tu lúc cũng cao cho chị được phong tạo hơn đó nó là chỉ biết tạo dâu thì biết một chỗ tu cái làm ra lúc là tên nó cho biết một ô phong tu cái bộ chua mà nếu mà lúc ra khá được biết đó tu cái sĩ sa giờ tu cái lưu lì đó biết tết lên nụ cứ biết lên gì cho biết là nhân vật tên nó biết là ô được tết lên tên nụ nữa ok khá được biết bao lần đó đây biết chụp lâu now our hope by which we act and think is that we might find joy and happiness. This happiness is a state of well-being and containment, which is experienced concurrently with joy, which is the emotion or feeling that we experience by the prospect of possessing that which we desire. And that which we desire is happiness. And for this purpose, were we created, and that we might have this joy and happiness forever. Mà ta sẽ nói, bây giờ cái cha sa, luôn được học cái bé sáng ha bé ổ, giờ dạng cái bé thà tàu, tôi cái trong sa cho bé tu kinh, mà tôi cái trong sa đó giờ học cái bé mua, bé tu kinh. Mua cho cái rong sa, bé tàu cỡ bao, mua cho cái rong được nhau rồi bé mua, cứ giờ mua cho cái tu sa, cho cái cua, cho cái sợi sáng, cứ bé tàu mua, nhau rồi tàu bé, cho cái chờ,
mà chú kiến chân tờ hay là giờ chú kiến rộng xa thì lúc học pa tờ cứ tàu mua chỉ u trụ bê mà nữ mua hay mua chú kiến rộng xa nhau trụ bê một tờ ý xin hình bê chú chi. And now my beloved children, I would that ye should know that before we came to this earth, even to this part of this great universe, which expanse of space we can see with our mortal eyes, yea, even before we came to this planet upon which we are now lived and pass through the days of this probation, we live on another planet with our eternal parent, who is the Elohim that I have taught you to believe in all the days of my life. Mà đảng sống của cha nhiều của lúa, của yo kha, rồi mẹ của mẹ bảo hạt ta ổn đi, bê lu, nhau trụ lông bờ tây nọ, của yo lu, tu cứ lăng cần cầu, bê lúc khó một bộ, thôi giang, đó là ổn đi, cứ bê lu nhau trụ lông bờ tây lúc căng tu hạt ta nọ, mà bê tàu nhau, cứ bê tàu lu, tàu lúc chú kế lu lì chú kế sa mà bê tu tàu lu nhỏ rồi ilu ở bê tu nhỏ ilu blati cứ giờ bê lên nã hay lên gì cứ nhỏ rồi sang chụp lì nhỏ mà ta ít gì cứ giờ Elohim cứ tàu tàu khá rồi mẹ cứ cũng trình màu tang của ý sinh linh bê chọt trò. And we were created from the material from our eternal mother, have receiving the instruction for the creation of our spirits on our eternal mother. And this process took place in a similar fashion like unto the conception of a child here in mortality. Nevertheless, this conception was perfect and refined according to the laws of the planet on which our eternal parent lived. Mà bê tàu bê lên nà cứ nhau đồ sang chụp lì cứ nhau một ít tiền tờ tàu chỉ bê mà nữ mua chú kế cho khả rồi bê tuần chụp lì cứ luôn đó bê lên nà ở rồi đó bê lên gì cứ nhau một ít gì mà nữ tàu mua nhau cho sầu sang chụp lì mà nó giống như dạng cầu lê cứ sang cả tờ cứ thầu bê mua miếng nhỏ rồi sang cả tờ chỉ ta lên tờ sư chú kế cứ mua cho miếng nhỏ nó nữ rong hay ha ô tròn trại lê cứ chú chạy nhau cho sầu đi cho con tu sang cứ chụp lì cứ bên nà ha bên gì nhau rồi sang chụp lì thầy to họ ta bên lên nà ha lên gì bên lên nà cứ nhau rồi sang chụp lì nếu như yêu bên chọn chụp lì nó ý dạng cầu lấy cứ bên chọn nà bên lên nà cứ nhau rồi sang cả tao yêu mình nhiều hơn nè ok thì bên lên nà tôi cứ yêu chọn chụp lì hơn tao nó nếu tôi cứ bên lên gì chỉ cái bên này cứ yêu cho mình nhiều rồi sang chụp lì cho khá bữa dạng cầu bên lên nà sang cả tao cho khá bên chém nhiều nè. For we are subjected under different laws while in mortality. These laws being the laws of this natural world, whereas the laws of their world are the laws of the eternal world. Thus there are natural laws and there are eternal laws, the one being parallel with the other. Nevertheless, the natural law are patterned after those that are internal. Mà bê nhau hồ căng tu kế ở tu chạy nhau nó đỡ sang cả tờ ta chỉ mà tu chạy tờ nếu mua nhau nó sang cũng là tên nó ha nếu mua ít tu chạy nhau nó sang cứ giờ
sang chụp lì mà tu chạy cứ nhau đồ sang cả tờ nếu cứ tờ tu chạy nhau đồ sang chụp lì mà tu chạy cứ nhau đồ sang cả tờ nếu cứ bé ý dạng lấy tu chạy nhau đồ sang chụp lì ha chỉ ta nên đỡ sư tu chạy cứ nhau hụp la tên nó giờ tu cầu giờ sĩ trở lại tu cầu nhau sầu để cho khổ đủ cứ tu chạy cứ nhau một ít gì才到达被领子以后啊，你莫住宅等多少对就好多。但是嘛，红不拉等你莫你住宅，但是嘛住宅的有做事，找人来做高个被领子话等价安定，要说对就好多了。慢慢叫了莫做，做红不拉等咯，做事的事，了莫住干，就等于我那样不拉等咯。那就一 ，4. Even as all things pass away by the laws of nature, even so shall all things remain eternal by the internal laws, which law are the laws to which all the universe is subjected. Mà người ta thô giảng nó yếu chủ tao ta tu sa hấp lu mông cho lấy tu chạy hồn bla thế nó ta xí mà thô giảng nó yếu chủ nhỏ mỗi ít gì trở lại chú chạy nhau sầu tí cho khổ đủ giờ chú chạy cứ nhau một ít xỉ cứ chú chạy cứ do nhau hộp căng lu bla tên nó tàn đầu tôi xỉ khổ đủ bla tên tôi xỉ and even this natural law shall pass away but these internal laws must abide forever in the state in which they are given even an internal state mà chú chạy cứ nhau trong bla tên nó yếu chủ tàu plum mông, ta chỉ mà chú chạy cứ nhau một ít tiền đó, yếu chủ nhau lên đó một ít xin nín, cứ tu tàu mua cho khả hàng gạo chỉ trả lại một ít xin lệ, chỉ lông lệ, bây giờ cho, and the laws of nature are established that they may fulfill the purpose and requirements of the internal laws. Therefore, all natural law is subjected unto internal laws. Mà đợi chú chạy cứ nhau trong bao tên nó tao mua chỉ lo mong, cô có đá trở lại cứ trong cái chạy cứ nhau một ít gì, giờ lên đợi chú chạy nhau trong bao tên nó yếu chủ nhau học căng chú cái chú chạy cứ nhau một ít gì. And all therefore sub-law which are given for eternal purposes, and the end of which all eternal law is given is joy and happiness, which I have spoken. Cho nên đó, nếu có mua lử dạng, dễ chạy, cho là một cho khả, cứ giờ, lúc họ phá, cứ nhau một ít gì, cứ chú chạy, cứ tàu mua, u trổ bê lợ, giờ chú kế rong xa, cứ tàu khả, trổ mê lợ. Lo cho. And since YEHOVAH is subjected to these internal laws, then the purpose of Elohim must be his own happiness. And this happiness, which is the purpose of these internal laws, cometh to him because of the happiness that he can give to others. In the talk Elohim, giờ tôi cứ chỉ cho cái chai nó nhau một ít gì giờ nếu lúc giờ Elohim lúc họ phá cứ giờ nếu chú kế rong sa nếu tôi kinh mà chú kế rong sa đó giờ lúc họ phá giờ trong cái chai nhau một ít gì nếu chơi mua lu u trụ bê áp u trụ lử tu giờ chú kế rong sa đó and if there are no others to which he can give this happiness, that he cannot have this happiness for himself. Mà giờ ta chỉ mua lử tu, anh em mua tàu, lử chỉ cái trong sáng là bút trổ, cái nữ,
tu kinh lo yin chu mu ke jong sha kale. For this purpose, we were created, even that he might give unto us this happiness, so that his happiness might be fulfilled, and also that he might comply with the internal law. Ya vi lu ho pa no, ni chale chi be, ni chale mo tao ni su kiang jong sha, bu zhou be, e ko ta zhao le ku ni lu ho pa, ni tu tong bang, jie jia le, nhớ trong người trong cái chạy của nhau một ít xí, đó cho ý. And I would ask you, for what other purpose is a law given except that it bring forth the happiness that I have explained unto you? And what other purpose would Elohim have except to obey the law and provide those who he hath created with his happiness? Mà cú hạ trúc yo hạ trúc có ta nhớ trốn đòi lúc họ pa ưn đợt trong cái chạy ưn trong mua cho trù bên đòi yo cho chú cái trong sa lù bu trù bê ưn cú tô tô khả bu trù có lời mà YEHOVAH lúc họ pa yo bang cổ bê nông nữ trong cái chạy nông nữ lù cứ giờ chú cái trong sa ưn trong mua chỉ lù cho bu trù bê cho mình nhổ giờ bên này YEHOVAH nữ chỉ nữ trong cái chạy nó yo chú luôn gọi cho chị thầu bí chỉ cái nữ mua cho Adam hay gì bảo tu thì Adam mua cho nó cho khá được cho mình nhổ thì cô bây giờ nữ cho sinh lu sinh lạ thì giờ bên này YEHOVAH lúc họ pa như là sáng nữ trong cái chạy cái nữ chỉ cứ nhau một ít gì hả ta nữ cho nó cho khá được cho mình nhổ rồi bây giờ nhau ra tên nó cho lưu lì cho bây thì cô bây bao phủ chạy nữ trong cái chạy bây giờ chú cái trong sa bây giờ nhau một ít gì giờ bên nó lưu bên tổ cho nữ trong cái chạy bên cho lên chú lục kha thì bên tổ chú cái trong sa là nhau một ít gì ta sĩ giờ bên chú cái lưu lì nhau ra tên nó giờ bên chú nó lưu để bên chú cho lên trong cái chạy cái sản phụ chia cha để bên một cho lên sa tăng lúc gì để cả chú cái làm cho nó bật tên lúc này cũng bật tên chú cái trong sa cần chào sang cả tao để chuyên chào sang chú bì để thầu cơ bây giờ chú tao giải cái trong sa bây tao giải chú cái trâu đu chú cái giò nhẹ chú cái chỉ giò rồi bây sang chú bì để có mua khá rồi bây chân trình ta bây chú nông lú bây liền chỉ mua chú cái trong sa rồi bây giờ của bây tao chú sang để làm ít gì thì mong chú bây liền chỉ nhau như chú cái trong sa nhau ít gì cái cú mua chú rồi bây cái nó sẽ bây mong